Nóng quá. Thế thì con hót đi, tí nữa vào con bật quạt đi. Ngại lắm. Tắm cái gì mồ hôi nó đang ra, tắm cảm chết. Phải quạt cho nó hết ráo mồ hôi đã. Ừ, đúng rồi. Phải để quạt cho nó ráo mồ hôi mới tắm. Vâng, để cho chảy hết mồ hôi. Đúng rồi. Tắm mới mát. Ừ. Thôi được rồi, hót thế được rồi, con mang con đổ đi. Con đổ đâu ấy? Đổ ngoài đường. Đổ ngoài đường á? Mệt không? Đau chưa? Và bật quạt đi.